Hôm nay chúng tôi chia sẻ cho bà con lắp thùng lọc nước giếng 2.000 lít. Thùng lọc nước giếng nhiễm phèn nặng, dùng lọc ra phục vụ nhu cầu sinh hoạt như trường học, phòng trọ, khách sạn hay trại chăn nuôi, sử dụng lưu lượng nước lớn. Đối với những cơ sở sản xuất sử dụng nước nhiều, có thể lắp thùng lọc 2.000 lít trở lên. Ở đây chúng tôi lắp thùng lọc này phục vụ cho trường học, trường trung học cơ sở Đặng Thúc Vịnh nằm tại Hóc Môn. Tuần trước chúng tôi đã khảo sát và kiểm tra xét nghiệm mẫu nước ở đây. Nước hiện tại đang nhiễm phèn sắt 5.5 mg trên lít. Ngoài ra pH chỉ có 4 chấm, pH khá thấp. Do đó chúng tôi đã tính toán lên phương án chọn các loại vật liệu lọc khử sắt và nâng pH trong nước. Ngoài ra còn có một số vật liệu lọc khử mùi, khử màu, khử kim loại và độc tố trong nước. Đây là các loại vật liệu lọc chuẩn bị để đổ vào thùng lọc 2.000 lít. Chúng tôi có chọn than gáo dừa và hạt nâng pH cộng. Hạt nâng này nâng pH khá tốt. Một số sản phẩm khác như là vật liệu lọc gel mangan, mangan Ấn Độ và hạt Philox để phục vụ cho mục đích xử lý phèn, xử lý kim loại. Cách đây 3 ngày, chúng tôi cũng đã tiến hành đổ 4 trụ bê tông để lắp dưới chân sắt. Nền đất ở đây khá yếu, do vậy đổ trụ bê tông để chịu được lực của chân sắt. Thùng lọc 2.000 lít này với trọng lượng lên đến trên 2 tấn, kèm theo chân sắt nữa, khá nặng. Bà con cần kỹ lưỡng đổ trụ bê tông cho đảm bảo. Trụ bê tông này chiều sâu là 60, ở dưới chúng tôi làm rộng ra 50 và ở trên rộng 20, trụ 20. Đổ cát đá xi măng. Ở trong có các loại sắt gân. Sắt này giữ cho trụ cứng cáp, đảm bảo chịu được lực nặng. Ở trên có sử dụng bảng mã để đỡ chân sắt. Do đã chôn sẵn cách đây 3 ngày, bây giờ thì trụ cũng đã khô cứng, có thể bắt chân sắt lên được rồi. Bạn kỹ thuật cơ khí đang tiến hành hàn chân sắt, và lát nữa xong thì cho vào 4 chân trụ này để đỡ chân sắt, đưa bồn lọc lên, đổ vật liệu lọc, lắp đặt và tiến hành thi công. Sắt sử dụng phục vụ cho thùng lọc 2.000 lít. Chúng tôi đang sử dụng sắt V6. Sau khi hàn xong sẽ tiến hành phủ một lớp sơn, sơn chống rỉ. Do bồn nặng, bà con cần tính toán, tính được chân sắt, đảm bảo chịu được lực nặng, chịu được trọng lượng trên 2.000 kg. Ở đây chúng tôi mua bồn 2.000 lít của hãng Sơn Hà để tiến hành chế làm thùng lọc nước. Bồn này có đường kính 1.200 mm. Do đó kích thước để làm chân trụ, bà con tính sao rộng, có vị trí đứng để thùng lọc lên và có sàn thao tác, đổ vật liệu lọc cũng như vận hành sau này. Kích thước của 4 chân, kích thước cách nhau 1.5 m.
tùy vào kích thước đường kính của bồn chứa từng hãng mà bà con tính kích thước chân trụ và kích thước chân sắt cho phù hợp, hoặc có thể tính theo kích thước như chúng tôi vừa đưa ra. Đối với bồn Sơn Hà cao 1,5 m thì khi đó thùng lọc cao hơn bồn chứa nước sạch. Nếu để trên cao thì bà con có thể làm cao hơn chân sắt từ 2 m đến 4 m tùy vào nhu cầu của từng nơi sử dụng. Ở đây bồn chứa nước sạch sử dụng bồn 3.000 lít. Tại đây nhà trường sẽ trung chuyển đi đến nơi sử dụng, do đó không cần làm chân cao hơn. Và vật liệu lọc chúng tôi cũng đã chuẩn bị sẵn các loại vật liệu lọc chuyên xử lý phèn, tăng pH, ổn định pH từ 6 đến 8 chấm. Ở đây sử dụng các loại vật liệu lọc xử lý phèn như mangan và Philox. Mangan sử dụng mangan nhập từ Đài Loan và một loại mangan của Ấn Độ. Hạt nâng pH cộng. Hạt nâng này nâng pH khá tốt, pH 4 chấm, nâng lên mức trung tính 7 chấm. Và bổ sung thêm một số loại vật liệu như than gáo dừa để khử màu, khử mùi, khử chất độc. Lát nữa quá trình lắp đặt chúng tôi chia sẻ kỹ hơn đổ vật liệu lọc các bước như thế nào và để bảng tính trên màn hình cho bà con tham khảo. Thùng lọc 2.000 lít chứa được lượng vật liệu lọc nhiều, xử lý nước hiệu quả, nước lọc ra đạt tiêu chuẩn nước sinh hoạt. Do trường học sử dụng lưu lượng nước nhiều với công suất lớn, chúng tôi đang lắp đường ống 42, ống bình minh. Bà con cũng có thể lắp ống lớn hơn như ống 49 hoặc ống 60 đều được. Tuy nhiên tầm ống 34 hoặc ống 42 là đúng công suất sử dụng. Với bồn lọc 2.000 lít này thì lưu lượng nước cho ra mỗi ngày sử dụng có thể lên đến 50 khối. Và những nơi cần sử dụng lưu lượng nước nhiều hơn có thể lắp thùng lọc 3.000 lít hoặc 5.000 lít. Ở phần trước chúng tôi cũng đã chia sẻ cách lắp đường ống và lắp thi công thùng lọc 5.000 lít, thùng lọc 1.000 lít. Bà con có thể quay lại video trước để tìm xem. Thùng lọc 2.000 lít này cách lắp tương tự. Tiếp theo, bạn kỹ thuật tiến hành lắp ống lược vật liệu cho thùng lọc 2.000 lít. Kích thước ống lọc chúng tôi đang sử dụng ống lọc
60mm của hãng Minh Hùng. Ngoài ra trên thị trường có các hãng khác. Tùy từng khu vực, từng địa phương, bà con mua loại phù hợp, hoặc có thể mua ống bình minh về cắt các đường rãnh để chế lưới. Ở đây ống lược này có sẵn trên thị trường, do đó chúng tôi mua về kết nối cho nhanh và lược được vật liệu lọc hiệu quả, chỉ cho nước sạch đi ra, giữ các vật liệu lọc bên trên đó, không cho vật liệu lọc đi theo dòng nước ra ngoài. Bà con có thể tiến hành kết nối ống lọc hình chữ U hoặc hình vuông chạy xung quanh bồn. Ở đây chúng tôi kết nối hình vuông, ở giữa kết nối thêm một đường thẳng song song với hai cạnh còn lại, sao cho thu được nước nhiều nhất. Coi quay đúng chiều chưa? Quay trước đi. Tiến hành đưa bồn lọc lên trên chân sắt. Bồn này cũng tương đối nặng, do đó cần 3 người để di chuyển đưa lên trên chân. Quay đúng hướng, đường ống ra vào theo chiều nước vào và nước ra đúng vị trí. Sau đó mới tiến hành đổ vật liệu lọc. Lớp vật liệu lọc đầu tiên đổ sỏi thạch anh giống như ở các trụ lọc. Lớp sỏi đổ dày 15 cm, ngập được ống lược vật liệu lọc như ở bên dưới. Lúc nãy chúng ta lắp ống lược bà con đã xem qua. Khối lượng vật liệu lọc cho thùng 2.000 lít, 1.600 kg, cho tổng 8 đến 9 lớp vật liệu lọc. Các loại vật liệu lọc gồm sỏi thạch anh, cát thạch anh, gel mangan, mangan Ấn Độ, Philox, hạt nâng pH Việt Nam, hạt nâng pH cộng và than gáo dừa. Thứ tự đổ các lớp vật liệu lọc chúng tôi sẽ để trên màn hình cho bà con tham khảo. Trọng lượng của từng loại vật liệu lọc rơi từ 200 đến 400 kg. Loại nhiều nhất là sỏi thạch anh và cát thạch anh, khoảng 300 kg. Các loại còn lại thì tương đương tùy theo thể tích bồn chúng ta cân đối.
đổ tầm 60 đến 70%. Mời bà con cùng tiến lại gần để quan sát và theo dõi hình dáng, kích thước, màu sắc của các loại vật liệu lọc hiện tại đang được đóng trong bao. Mở miệng bao ra xem bên trong, các thạch anh có màu trắng, hạt diêu mangan có màu sắc nâu đỏ, kích thước 1 đến 2 mm. Tương tự hạt Philox có màu hơi đen, size 1-2. Và cuối cùng là hạt nâng pH cộng có màu trắng, kích thước tầm 2 đến 3 mm, màu trắng đục. Vật liệu lọc đổ cho thùng 2.000 lít, chúng ta đổ theo khối lượng sau: sỏi thạch anh đổ lớp dưới cùng với khối lượng 400 kg, các thạch anh đổ với khối lượng 450 kg. Tiếp theo là lớp mangan Đài Loan đổ 150 kg, mangan Ấn Độ 125 kg, mangan Việt Nam 125 kg, hạt lọc Philox, hạt lọc xử lý phèn, bổ sung xử lý sắt và khử một số tạp chất, Philox 125 kg. Than gáo dừa đổ trên Philox khối lượng 200 kg. Than gáo dừa hỗ trợ khử mùi, khử độc tố, khử mùi tanh trong nước và khử các chất độc hại. Tiếp theo là lớp hạt nâng pH đổ ở trên cùng. Hạt nâng pH Việt Nam 150 kg, hạt nâng pH cộng 125 kg. Bà con có thể theo dõi sơ đồ và số lượng trên màn hình để biết khối lượng đổ cho thùng lọc 2.000 lít. Mục đích khử phèn sắt và ổn định pH. Bây giờ các bạn đang tiến hành đổ các lớp vật liệu tiếp theo. Lớp cát thạch anh. Cát thạch anh này đóng bao 40 kg và sử dụng 11 đến 12 bao, tầm khoảng 450 kg. Do vật liệu lọc cát thạch anh khá nặng, cát thạch anh còn có nước ở trong cát, do đó chúng ta cần sang ra để cho nhẹ, đưa lên trên cao cho dễ. Lớp sỏi và lớp cát nặng thì cần chia ra. Đối với những loại vật liệu khác, khối lượng đóng bao 25 kg, mangan Đài Loan 30 kg, bà con có thể vác nguyên bao đưa lên trên và đổ trực tiếp. Ở trên màn hình bà con nhìn thấy thùng lọc 2.000 lít khá nhỏ, tuy nhiên thực tế thì đổ rất nhiều vật liệu lọc, khối lượng lên đến 1,6 tấn. Do lớp vật liệu lọc còn rỗng, khi đổ vào bồn nó sẽ nén chặt xuống bên dưới. Đổ hết các lớp vật liệu lọc này, thể tích sẽ chiếm khoảng 60% bồn lọc. Bà con có thể đổ lên cao hơn 70% cũng được. Có rất nhiều video chúng tôi đã chia sẻ cách chế tạo và lắp đặt thùng lọc 500 lít cũng như thùng lọc lớn hơn 1.000 lít. Ở những video trước, bà con có thể quay lại xem kỹ hơn để dễ hình dung và tham khảo chi tiết hơn. Tùy từng nguồn nước, khi khảo sát, xét nghiệm phân tích, đo được các chỉ tiêu trong nước, dựa vào tính chất nước, chúng tôi sẽ chọn các lớp vật liệu lọc phù hợp để xử lý nước. Đối với nước nhiễm phèn, nước nhiễm clo
thì mỗi nguồn nước có mỗi tính chất khác nhau. Do đó sẽ chọn loại vật liệu lọc xử lý khác nhau. Những nguồn nước có phèn nhiều, pH thường sẽ thấp, cần bổ sung thêm hạt nâng pH. Tuy nhiên, khi bà con phân tích, đo thấy chỉ tiêu pH đã ổn định, từ 6 chấm đến 8 chấm là đạt tiêu chuẩn sử dụng, không cần phải bổ sung hạt nâng pH nữa. Ở đây nước phèn nặng, pH chỉ đạt 3.8, gần 4 chấm. Do vậy cần sử dụng lượng vật liệu hạt nâng pH khá nhiều. Hạt nâng pH theo thời gian sẽ bị bào mòn và giảm chức năng lọc cũng như chức năng ổn định nâng pH. Do đó, thường sau một thời gian sử dụng, bà con cần bổ sung thêm hạt nâng pH. Và các loại vật liệu lọc khác thì không cần bổ sung, mà sau thời gian từ 3 đến 5 năm hết chức năng lọc, không còn khả năng xử lý phèn, xử lý kim loại. Than gáo dừa hết chức năng khử mùi. Khi đó chúng ta tiến hành thay tất cả các loại vật liệu lọc trên. Đối với bồn thể tích lớn, lượng vật liệu lọc nhiều, chi phí thay vật liệu lọc cũng khá cao. Đổi lại, khi sử dụng với bồn thể tích lớn, thời gian sử dụng được lâu hơn và lưu lượng sử dụng được nhiều hơn. Nếu bà con sử dụng lưu lượng ít, thời gian có thể kéo dài ra 5 đến 7 năm mới tiến hành thay vật liệu. Đối với nhà trường sử dụng nhiều thì tầm trung bình 4 năm là thay vật liệu lọc. Lớp tiếp theo, các bạn tiến hành đổ lớp than hoạt tính. Than sử dụng than gáo dừa nhập trực tiếp từ Bến Tre. Than coconut. Loại này thì Việt Nam sản xuất được, do đó giá thành cũng tương đối rẻ. Có nhiều loại than và độ hoạt tính cũng khác nhau. Than iốt từ 300 đến 500, 600 đến 800 và trên 1000. Ở đây sử dụng loại than độ iốt trung bình 600. Loại này thì khử mùi cũng tương đối ok và giá thành tốt, do đó được sử dụng nhiều trong các hệ thống xử lý nước cũng như ứng dụng dùng để lọc nước. Than gáo dừa có độ hấp thụ cao, diện tích tiếp xúc bề mặt nhiều, dùng được trong lọc nước và dùng trong xử lý khí cũng như là hấp phụ mùi. Bà con có thể dùng than này bỏ trên xe ô tô hay để trong nhà dùng cho khử mùi hôi. Bao than hoạt tính chỉ có 25 kg nhưng thể tích chiếm được 35 lít. Như vậy, diện tích tiếp xúc bề mặt nhiều là điều hiển nhiên. Đối với cát sỏi thì trọng lượng nặng hơn, thể tích ít hơn. Bao 40 kg chỉ chiếm được thể tích 28 lít. Và cũng tùy từng loại vật liệu lọc sẽ có trọng lượng riêng khác nhau. Chỉ có than gáo dừa là trọng lượng riêng được nhiều nhất, 25 kg, chiếm được thể tích 35 lít. Còn đối với gieo mangan thì tỷ trọng là 1 kg, chiếm 1 lít. Tương tự mấy loại còn lại cũng tương đương gieo mangan.
Lớp tiếp theo đổ mangan Ấn Độ. Vật liệu lúc này đã chiếm khoảng 60% bồn. Và đổ thêm lớp hạt nâng pH nữa. Vật liệu chiếm từ 65 đến 70% bồn. Ở bên trên là khoảng trống để chứa nước. Có khoảng trống, dựa vào khoảng trống này nước chứa ở trên, áp lực được đẩy xuống và lọc ra nước sạch. Còn phần đường ống chúng tôi sẽ tiến hành kết nối sau. Khi đổ vật liệu lọc xong, kết nối ống ra ống vào, ống xả, đưa nước sạch xuống bồn chứa nước sạch. Bồn chứa nước sạch 3.000 lít đưa vào vị trí bên trong và phân phối nước đi sử dụng khắp các điểm trong trường học. Phần kết nối đường ống và lọc nước sạch đưa xuống bồn chứa để sử dụng. Bà con quay lại video trước để tìm xem. Ở những video phần trước chúng tôi đã chia sẻ rất nhiều. Ở đây thời lượng video có hạn nên chúng tôi không quay tiếp phần này. Bà con có thắc mắc gì cứ để lại bình luận ở phía dưới. Chúng tôi sẽ chủ động giải đáp thắc mắc cho bà con. Nếu có nhu cầu lắp lọc nước thì liên hệ trực tiếp số hotline trên màn hình. Nếu thấy video hay thì nhớ đăng ký kênh, nhấn chuông thông báo để nhận được những video mới nhất của kênh chúng tôi. Chúng tôi xin cảm ơn bà con. Đối với thùng lọc 2.000 lít này, công suất lọc nước lớn hơn so với những thùng trước đó chúng tôi đã lắp cho bà con thùng lọc 500 lít hay 1.000 lít. Tuy nhiên về cơ chế, các bước sử dụng và các bước vận hành, bà con theo dõi nhiều video là đã hình dung được và biết cách lắp đặt cũng như sử dụng. Trong quá trình xem video, bà con thấy cần đóng góp ý kiến gì để chúng tôi hoàn thiện hay cải thiện những video sau thì đừng ngần ngại chia sẻ. Chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thiện hơn ở những công trình tiếp theo. Xin chúc bà con có sức khỏe, có nước sạch để sử dụng.